move to another temple. Mình dọn đến chùa khác đi. Thank you. Oh. That's my weakness. I can take anything but the heat. The heat paralyzes me, neutralizes me. Tại chịu gì cũng được, nóng chịu không nổi. Okay. I guess we're ready. All right. Good evening, everyone. Xin chào quý vị. Tonight is the beginning of our last week of Chanchi. Tối nay chúng ta bắt đầu cái thiền tất tuần cuối cùng, tuần thứ 3. And I welcome you. Cảm ơn quý vị tới tham dự buổi nói pháp ngày hôm nay. To tonight's instructional talk. What shall we talk about? Tôi nói gì bây giờ? Does anyone have any questions? Okay, as usual. Thì hỏi có ai có ý kiến gì không, có thắc mắc gì không? Như thường lệ ai cũng đang ở mờ. Okay, yes ma'am. You couldn't even hear her? I heard her fine. It increases? The anger increases with your chi? What happened to it? You unbuckle? So you unbuckle before the when you're still angry. So is there a question? You harm people? Oh. If you harm them, they deserve it, I'm sure. Câu này câu hỏi. The question she has is that she meditates. And you're doing the right thing. The more you meditate, the more you should speak softly. Okay? Thiền mà đúng từ ngày nó càng hết hơi. Oh yeah. Only the people who don't practice properly, the more they meditate, the stronger they become. Cái người mà thường luyện thiền, ta tưởng là càng ngày thiền càng nhiều, cái việc càng sung sức ra. Not at all. Không ngờ được, nhưng mình bắt thiện được, doesn't know that. Of course, you guys don't know anything, quý vị không biết gì hết. If you meditate properly, the longer you meditate, the weaker you become. Cái việc thiền đúng, càng ngày nó càng yếu ra. Look, now she's worried. Mặt xanh nó ngay lập tức. Why is that? Tại sao vậy? Look at her. She looks like she's gonna faint. Những cái mặt nó giống sắp sức, nó ngất tới nơi rồi. Why is that? Because the more you meditate, càng ngày quý vị càng thiền, the more you drawn inside your navel, quý vị càng rút vào trong cái đan điền. Therefore, you don't even want to talk, thành nói nó không ra hơi đúng không? When you talk, air doesn't come out because you're so inside, you're so deep. Càng ngày nó càng sâu vào trong. Sao vậy? Hiểu tại sao hả? Cái giảng cô đấy. Nếu không có ông thầy giảng vậy, sao đừng có sợ. Có ông thầy giảng giảng hết. Don't worry. And they all then say, I don't get what he's talking about. The more I meditate, the stronger I become. I said, don't worry, she doesn't get it. But then the old monks will explain to her later. Cái gì cũng thắc mắc hỏi ông thầy già. He says, 20 năm không hỏi một câu, bây giờ hỏi một câu, mà hỏi câu gì khó hỏi vậy.
He says, because the more you meditate, you should feel stronger and healthier. How come you speak with and barely as if you're about to pass out? Tại vì cô mà thiền đúng á, là cô rút vào trong cái đăng điền, cô ngồi ở trong á. Because if you meditate properly in our school, you should be sitting inside your navel. Everything goes back to your navel. Tất cả rút vào trong cái đăng điền, vào trong ngồi đó thôi. You sit there, inside your navel. Okay? Ngồi trong đó, nó sâu, trong đó nó càng ngày càng lâu, nó càng sâu càng sâu. Imagine like you get deeper and deeper and deeper, deeper underground. Càng ngày càng đi sâu xuống lòng đất, mặt đất. Thành ra bây giờ mình nói, cái hơi nó ra lâu lắm. So now you want to talk. Air has come out. Muốn nói thì hơi phải tiết ra. Thì nó tiết càng sâu chừng nào, nó tiết càng chậm, nó càng yếu chừng đấy. Càng đi xa chừng đấy. See that? Does it help? No? Không ai có vấn đề. No one has this problem. Because you meditate wrong. Tại vì quý vị thiền trật hết. It's natural. Don't worry. You know, you do it naturally. You sit longer and longer. You sit day after day. Cái việc này tự động. Cái việc ngồi mà càng ngày càng lâu dài á, tự động nó rút vào trong á. Naturally you draw inside deeper and deeper in your navel. Okay? Nó cô bớt nấu ăn, tại vì nấu ăn thì nó chạy ra. So like when she's cooking, she goes outside. Thành ra né nấu ăn luôn nữa. So I tell her not even to cook. Chứ nó ở trong lại. Càng mình ngồi thiền tự động nó rút vào trong á. Cô hoạt động nó chạy ra. So what happens when you meditate? You draw inside of your navel. You get deeper and deeper. And when you work, when you talk, let's say you meet with Mark here and say, hey, Mark, how are you? You look nice tonight. And how's the daughters? Never mind. Gặp người ta, ban con nói chuyện là hơi nó toát ra. Okay, so meditation cuts off your outflow because you get deeper. Cái thiền tự động nó rút cái lầu quý vị vào, không cho lầu nữa. Meditation is you go back to your navel, therefore you have no more outflows. You sit there. Okay, when you go and talk to people, đi nói chuyện với người khác. Okay, you say, we're doing fundraising next month. Tháng sau chúng tôi có kiên tiền. Phải cô còn không? Cô Yin has been promising me. Okay? Mình nói chuyện. When you talk, mình nói chuyện mà toát cái hơi ra. Now you release the chi. And that's why it's called an outflow. Với gọi là cái lầu. If you keep meditating, you don't say anything, you don't do anything. Vì ngồi cả ngày không làm gì hết đó. Không nói gì hết đó. Tự động cả ngày nó vào trong. Rút vào trong. Now, when people ask you, when people say, hey, how are you? That's what happens. All the time. Bây giờ nó cũng như vậy hết. Hiểu không? See, even she can understand. And even my master's disciples don't even get that. Đệ tử Ngài Thiện Hóa cũng chưa hiểu chuyện này luôn nè. Okay. And especially the Vietnamese one. Như cả mấy người học trò đệ tử Việt Nam Ngài Thiện Hóa. They say that I can only teach low level meditation. Nói họ chỉ dạy, thì họ nói thầy chỉ dạy được trình độ thiền thấp thôi. Okay, không cao bằng trình độ thiền của họ đâu. Not as high as their level, and they don't even teach meditation. Họ không dạy thiền luôn nè. That's why it's so high. Okay, so what happened? Yeah, that's right. Take off. So you say meditate in your angry thoughts, and you have more chi, become stronger and stronger, and you stand up.
You should have kept on sitting and the anger will go away. Yeah. Khi mình ngồi thiền mà cơn sân hận nó khởi lên, ngồi càng lâu sợ là cái khí nó càng mạnh thì càng sân hận người ta. Tại sao? Thầy nói cứ ngồi đấy mà nếu biết tâm quý vị biết cái sân hận nó không tốt cho mình, tự động từ từ nó dẹp tắt. If you know instinctively, like we've been talking the last couple of weeks, that anger is no good for you, instinctively you know that already. If you keep on sitting, it will kill itself. It will die down. Okay? You don't need to do anything. Không cần làm gì hết. As long as you know it's not good for you. Chỉ cần biết cái ý mà biết rằng nó không tốt, tự động nó chết rồi. Naturally it dies. You don't need to do anything. Không cần lo sợ gì hết. Alright? And if it doesn't die, well, get up and go beat someone. Nếu mà nó không chết thì đứng dậy đi búm người ta một cái cho nó giả hạ. Okay, any other question? Yes. Is this happened to you recently? That you meditated, you got angry and got up and went over to your neighbors at work and go ahead, make my day. You don't watch movies, do you? Anyway, yes, ma'am. Is there nothing we can do about not having that happen in the first place? Because I think while the lecture you mentioned that you don't want to get angry, you mean? Just like an emotion that's bad for us. Emotion is bad for us. You don't want them to arise. Cô này câu hỏi, vậy thì những cái tình cảm mà nó khởi lên mà nó không tốt cho mình, chẳng hạn như là what kind of emotions? Anger? Recently? Recently. What's the latest emotion that's not good for you? Like hurt? Hurt? Jealousy? No, that's good for you. Jealousy, những cái tình cảm nó khởi lên, mình ngồi thiền, mình tình cảm khởi lên, chẳng hạn như là mình ganh tị, hoặc là mình cảm thấy đau khổ. Alright? And you don't want them to rise, mình không muốn nó khởi lên. Làm sao bây giờ? What do you do? I have a perfect solution for that. Thầy có một cái liều thuốc rất là tuyệt vời. Would you like to know? Không biết không? Gọi là thuốc chuột. Only the Vietnamese appreciate this joke. Thuốc chuột đấy mà. So the one cure for that is Vietnamese has something called thuốc chuột. Excuse me, thuốc chuột meaning that the rat poison. You take that antidote, it will fix the problem immediately. Uống thuốc chuột nó hết ngay lập tức. Okay? You got to be Vietnamese to appreciate the joke. Anyway, so what can you do besides the rat poison? Ngoài ra thuốc chuột còn cái gì nữa? You're asking for the impossible. Don't believe the other, pastors or the other great monks and say, "Oh, no, you don't have to bear with it. It's you're above it." Đừng nghe mấy ông đi bán, ông linh mục, mấy ông này nọ đi bán đạo, mấy ông sư hòa thượng mà nói là quý vị phải cao thượng cái này. It's called human condition. Cái đó gọi là cái tình trạng của con người. It's called being human. It's called being an ordinary human being. Cái đó gọi là cái trạng thái của con người, của nhân loại. We're supposed to have emotions. Có những cái tình cảm, yes. Anger, punish him, right? Nổi giận xong trừng trị cho nó biết. That's normal. There's nothing wrong with that. I mean, không có gì đặc biệt hết. It's natural for them to arise. Nó khởi lên chuyện thông thường. Nothing you can do about it. Right, Mark? They arise all the time, every day, don't they? These negative emotions. Mỗi ngày, khi vì có những cái
có những cái tình cảm nó không tốt nó khởi lên, đúng không? Anyone? Just two of us, three of us. Cái vị ai không có cái chuyện đó. You don't have this problem, right? You have negative emotions arising every day. Right? Mỗi ngày có những cái tình cảm mà nó He only raised his hand because I look at him. Già dám dễ sợ. Thầy trừng mặt một cái là ông giơ tay ngay lập tức. Okay, that's negative emotion right there. Rõ ràng cái đó là chứng minh những cái vị thế đó là một cái tình cảm sợ, fear. Mà sao look at you? It's natural. It's natural to have negative things arise. Tự động nó khởi lên chuyện thông thường. You don't want to arise, không muốn nó khởi lên. Thút chuột. You want to make sure they never arise again. The Japanese tried sake, but it didn't work long term. Okay? It's called human condition because it's our retribution. Đâu phải là cái nghiệp báo của mình. It's your retribution. Okay? You used to cause jealousy. Now you caused jealousy. Okay? You used to make people angry, provoke people. Now you are angry, you're provoked. It's called retribution. Trước mình chuyên môn làm người ta ganh tị mình. Okay, bây giờ mình ganh tị người ta. Cái đó, nghe, okay, cái đó là cái nghiệp báo của mình. Okay, if you see a guy, a person drives by, an Asian lady drives by in a black Mercedes, okay, and you get jealous, okay, it's because you used to do that too. Hiểu không sư cô? Những cái tình cảm nó khởi lên là tại cái nghiệp báo của mình. Your whatever thought, emotion arise in you is your retribution. Nothing you can do about it. Cái nghiệp báo của mình. For you to say, I don't want it, nói mình không muốn, là không thể có được. It's not possible. Unless you're dead. Trừ phi quý vị chết thôi. As long as you're alive, they're going to arise. Vì còn sống nó khởi lên. Ơi. So she said, now I'm still alive before I take on the rat poison. I need to resolve it. Như sao cô nói bây giờ mình còn sống mà nó khởi lên mình phải giải quyết thôi, mình mang theo phiền nó phải không cô? Sao nhỉ? She agrees. Nhiều đa số người ta đâu có giải quyết đâu, mang theo. But most of us we don't resolve it. Đâu ai giải quyết đâu. Okay. We go out and join the NRA, mình ra mình mua cái súng. Right? Mình mua cái dao phay như sư cô vậy, or buy a butcher's knife like the old nun here. Sư cô có câu hỏi gì? Thuốc chuột. Chọn gì? She feels that you need to be determined. You don't allow them to come in. She doesn't know what she's talking about. She's too old, so she doesn't know what she's talking about. Cái sư cô già này cô nói không sao, mình kệ mình nhường cô như thế. Cái này cái nghiệp báo cô cản không được, cản không được. Cái nghiệp báo của mình chịu thôi. Lúc trước mình giết con người ta. Bây giờ nó tới nó giết mình, đó là nghiệp báo của mình chịu thôi. Mình bình hoạn, mình đủ thứ hết rồi, tại trước mình đã giết người ta rồi, bây giờ nó tới nó làm nó giết mình lại. Bệnh ung thư phổi, ung thư ốc, ung thư tan, gan, tim, cái đó là mình chịu thôi, tại nghiệp báo của mình. Okay? I said you should be aware of the fact that
the karmic retribution is beyond us, because let's say you kill someone in the past, now they become a ghost and they come back and kill you through cancer. They become a cancer ghost. They become a depression ghost. Hoặc nó trở thành con quỷ, con ma chán đời. And they make you kill yourself. Nó dứt dây để quý vị tự tử đấy. Or you a manic ghost, hoặc quý vị trở thành con loài ma khác, thì nó giật dây để cái vị chọc người ta, điên tiết người ta giết cái vị. When you become manic ghost and you drive someone else crazy so that they go out of the mind to kill you. Okay? It's called retribution. Đó là cái nghiệp báo của cái vị. Chịu thôi. Okay? The question, if they arise, what do you do? You don't want to arise. He says, if that's my karmic retribution, can I do something about it? Được chứ? Of course. Sometimes you can't. Nhiều khi làm được. Nhiều khi làm được. Sometimes you cannot. Okay? For example, let's say someone puts a gun to your head and is about to pull the trigger. Chẳng hạn người ta cầm súng tới sắp bắn mình rồi. Okay? That is your karmic retribution. Do not be afraid, đừng có sợ, right? We who understand the Buddha Dharma, những người biết Phật Pháp, nó hoàn toàn không sợ sệt, right? We're not even scared, right? I just told you it's karmic retribution. Thầy mới giảng cái gì là rõ ràng cái nghiệp báo của mình chịu thôi. There's nothing you can do. Being scared or not doesn't help. Sợ không chừng đó thôi. Agree? Is it clear? Your karmic retribution, put a gun to your head. That's your karmic retribution. They want to kill you. Okay? You're about to lose your life. Nó sắp bắn mình, nó sắp giết mình tới nơi rồi. Nghiệp báo của mình chịu thôi. She says, I accept death. No, you don't. You don't have to. Đâu có chấp nhận đâu. You call Quả Nhiên. Kêu Quán Thế Bồ Tát. He called very fast. Can you wait a moment? Nói là ông đời tu tiếng. Just give me a minute. Go ahead. Okay? Kêu Quan Bồ Tát ngay lập tức. You might be safe. Nhiều khi thoát được. Okay? Có cách chữa cái lửa như thường. Okay? No, there's still antidotes. There's still ways to deal with it. Okay. So what do you do? The idea there is that when those thoughts arise, cái quan trọng cái việc phải nhận ra khi những cái tư tưởng nó khởi lên như vậy, you know it's undesirable, biết nó không có tốt cho quý vị. You just have to learn to deal with them. Phải học cái cách để mà đối phó với nó thôi. That's all. That's all there is to it. Okay? If they don't arise, nếu nó không khởi lên, guess what's going to happen? Nếu không khởi lên, chuyện gì xảy ra? Huh? If they don't arise, you have no reason to cultivate. Cái việc mà nó không khởi lên, những cái tư tưởng nó xấu, không khởi lên, cái việc không có lý do để mà tu làm cái gì nữa hết. If life is so good, right, Lũng? Huh? Yeah. Yeah, I know what you're talking about. Yeah. See, he's got his point. Now he's happy. Nếu như mà cái vị cảm thấy đó mà cuộc đời cái vị nó hoàn toàn không có vấn đề gì hết đó, cái vị tu làm cái gì? If you have no suffering whatsoever, why would you want to do chant? Why would you want to cultivate? Thiền làm cái gì? Tu làm cái gì? I ask you, why are you here? You're here because you are suffering. Quý vị tới hôm đây tại quý vị đang khổ. Okay? Agree?
cái nào, cái chỗ nào trong cuộc đời, trong tim mình thấy có khổ sở ở trong, right? Somewhere in your heart, it hurts. That's why you tell yourself, I want to find a solution for this. Mình cần tìm cái giải quyết về cái này. That's exactly what happened to the Buddha. Đức Phật như vậy đó. He's very, very happy, very rich, very powerful. Đức Phật là con nhà là thái tử, giàu có, sang trọng, sung sướng đầy đủ đấy. Nhưng đều vì khổ mới bỏ đi mà tu. And that's because he's suffering inside. That's why he said, none of this can ever make me happy. I need to find another solution to this. Tại không tìm cái giải quyết này, cái khổ nó không đi chỗ nào hết, mình phải giải quyết cho nó. Similarly, if these thoughts arise, look at it, instead of getting afflicted, thay vì no one listens to him. That's so sad. No one pays attention to you. They only listen to me. I know what you're talking about. There's so much suffering. Even your parents ignore you. I know. See, now he's happy. See, he demands attention, that's all. Quý vị biết không? Okay. Khi mình thấy tư tưởng nó không tốt như vậy, vẫn trị nó được. If these thoughts arise, you just have to learn to deal with them. That's all there is to it. Look at it as an opportunity to learn how to deal with them. If you learn how to deal with them, you become a better person. Nếu quý vị thấy những cái tư tưởng nó khởi lên mà không tốt á, thì quý vị phải coi đó là cái cơ hội. Cái khó khăn là cái cơ hội để mình học hỏi cái cách để mà giải quyết cái vấn đề này, mình mới tiến bộ được. If you have no problem, there's no reason for you to improve. Man is making progress, generation after generation, because they uncover problem they need to be solved. Without these problems, there's no progress possible. Con người thế gian này phải có vấn đề họ mới tiến bộ được. Same thing in cultivation. Trong vấn đề tu hành cũng vậy. Quý vị phải có cái sự cản trở. When you cultivate, you have problems. That's why you'll be taught how to deal with the problems. Lúc quý vị tu, quý vị gặp vấn đề, quý vị sẽ được dạy cách để mà đối phó với những vấn đề đó. Alright? Is that clear? So, how do you deal with these negative thoughts? Sao mình nhận được những cái tư tưởng này? Sao mà đối phó nó? Number one is what? Yes? Cross your legs. No, not there yet. Number one? Thứ nhất là gì? Anyone? Ignore it, cross your legs. Okay, what? Huh? Don't react. Anyone? Come on, quickly. If they arise and if it takes you this long to react to deal with it, then you're in trouble. Nếu quý vị phải trả lời là nếu mà cứ đợi lâu như vậy là quý vị rõ ràng quý vị là bị lâm nạn rồi. Come on, quickly, what do you do? Don't do anything. Bear it, repent, sám hối, đừng làm gì hết. Yes ma'am, quickly. Let it out. Beat up on your wife, on your husband, đánh chồng, đánh vợ. Okay, what else? Huh? Thank you so much. First thing you do is say, oops, it's no good for me. Oops, I have a problem. Đúng. Mình phải nhận ra cái này mình có vấn đề mình cần giải quyết. We have a problem, we need to solve this. If not, you say, there's no need for you to solve this problem. Không thôi quý vị đâu cần giải quyết đâu, right? So the first thing you have to recognize that, why do I have a problem? Thứ nhất, mình phải cần xác nhận cái đó là vấn đề của mình. If you ignore it, then it won't get solved. Quý vị cứ làm lơ nó. And that's what happened to most people.
Đây là sự thực tế của mọi người, đại đa số của mọi người. I was about to go and you give you a different lecture, but your question bring me to a different direction entirely. Tối nay thầy muốn soạn nó cái bài, thầy soạn, trời ơi, I spend the entire day thinking about it. Bỏ cái ngày suy nghĩ về cái pháp này nó hay dễ sợ. I spent the entire day preparing this advanced lecture. And now it's not enough time. I'm half an hour already. Và tốn nửa tiếng đồng hồ rồi. And the more you ask questions, the deeper I'm being pulled away from my important topic. Và càng ngày cái việc càng hỏi thầy, càng ngày thầy càng đi xa hơn cái vấn đề thầy muốn nói. Khổ vậy đó. That's what happens. It's impossible to prepare lectures for you. Cảnh biết không? Soạn bài cả ngày rồi, mà lúc mà tới sắp nói pháp một cái rồi, người ta hỏi một cái là chạy đi ngược hướng ngay lập tức. And that's a negative thought. Okay. So first of all, you have to recognize that you have a negative thought that is not good for you. We have a problem. If you ignore it like the majority of the people, why is that? Đại đa số người thường, ta nhìn cái tư tưởng đó, ta làm lơ. For example, thoughts of jealousy, chẳng hạn như có tư tưởng ganh tị. Right? How many people of you can recognize it and say, boy, do I have a jealousy problem? Có ai, bao nhiêu người giơ tay tài khoản nếu có tư tưởng ganh tị gửi lên nói, tôi có vấn đề ganh tị. I'm really jealous. Okay? Not many. The rest of you will not do it. Only honest people like us, những người mà trình độ cao như chúng tôi mới công nhận nó thôi. Well, the rest of them, they ignore them and say, jealousy? What jealousy? That's right. Đúng không? Quý vị không? Cái tư tưởng đó mình giấu chứ. Ai mới dám công nhận cái đó. You see? So, thì sự thật của con người mình á, mình có vấn đề, mình giấu nó, mình không dám nhìn nó. But most people, they hide it under the rug, sweep under the rug. So no one sees it, không ai thấy hết á. Thì không sao hết á. And guess what? The problem compounds, cứ ngày nó càng trầm trọng thêm. That's what happens. That's what happens to people. Người ta sống như vậy, thưa quý vị. Ta có vấn đề. You know that you're not supposed to be jealous. Mình biết mình ganh tị là cái chuyện nó không hay. Nhưng đều không dám nhìn cái ganh tị. But we don't dare look at our own fault, our own flaw. Không dám nhìn tới cái lỗi của mình. Because it's one of the hardest things to do in life. Đó là những cái chuyện mà khó làm mà khó khăn nhất trong cuộc đời của người mình là dám nhìn tới cái lỗi lầm của mình. To dare look at our own flaws, look at our own negativity is very hard to do. Ít người làm được. Bao nhiêu người làm được cái này đó. Quý vị biết không? I'll give an example. Thầy cho quý vị một cái ví dụ này. Okay, and please do not tell anyone else. Đừng có kể người khác nghe chưa? Okay, please don't tell anyone. Promise me. Okay. Promise me. Okay, don't tell anyone. Okay, promise me. Okay, okay. Okay. Bhikshunis, người tỳ kheo ni. Okay. The bhikshunis have a precept. Người tỳ kheo ni có một cái giới. The precept is if they make a mistake, chẳng như họ làm một cái lỗi lầm. Okay? And if they hide it, mà họ giấu nó, it is a very severe precept. Tội nặng lắm. You fall to the hells. Tội rất là nặng. Very severe precept. So I'm warning you, you don't want to become bhikshuni. Ta nói cái gì đó, quý vị không muốn trở thành tỳ kheo ni đâu. Why the Buddha have that? Tại sao Đức Phật chế cái pháp như vậy? Because the nature of women is that you
tend to hide your flaws. Tại vì cái bản tính người phụ nữ, Đức Phật biết rằng đó, là quý vị, cái bản tính quý vị là chuyên muốn giấu cái lỗi của mình. See that? Đức Phật, this is why I admire the Buddha so much. Thầy phục Phật dễ sợ. Thầy đọc cái giới thì khi anh thấy, té rồi vậy, té rồi. Bởi cái giới đó để giúp người phụ nữ thấy được cái lỗi lầm lớn lao của mình là chuyên môn đi giấu cái tội của mình. Mà giấu cái tội đó là không bao giờ giải quyết được. What happened is that the Buddha has a wisdom, incredible wisdom. He says, if women who want to cultivate and they hide their flaws, they will never make it. They will never become an arhat. Người phụ nữ mà chuyên môn đi giấu cái tội của mình không bao giờ trở thành a la hán được đâu con ơi, không bao giờ hết. Never. It's not possible. Dạ, con nổi sân nữa. Sao mà cô dám nói xấu tôi? Not only do you just hide it, you also get angry and attack them. Yes or no? Thành Đức Phật biết cái bệnh của mình, Thành Đức Phật chế cái luật như vậy đó. Vì không được làm như vậy thì mới thành A La Hán được. Dễ sợ không? That's how wise the Buddha is. He says, if you keep on doing that, you don't recognize your own flaws, you'll never attain liberation. Never, ever. Okay? So, the first thing, again, is to recognize your flaw. Recognize that is undesirable. Recognize it's your fault. Mình phải trước với cái việc đầu tiên hết, mình phải nhận thức cái đó là cái chuyện không tốt cho mình, cái xấu xa của mình. Không có dấu. You're not supposed to gloss over, ignore it. Không quên được. Okay? It's not until you recognize it's your own flaw, you will not be able to fix it. Quý vị mà không nhận cái lỗi mình, quý vị không thể nào mà chữa nó được hết, giải quyết nó được hết. Không bao giờ được hết. So what do you do? What's step number 2? You admit it. Thứ nhì, mình nhận ra, thứ nhì mình phải chấp nhận. Cái đó là lỗi của tôi. It's my flaw. Without those first 2 steps, you will always have this problem. Bởi vì không nhận thức được cái lỗi của mình, không chấp nhận là thú nhận cái đó lỗi của mình, cái việc không bao giờ chữa nó được hết. It will never go away. Các con thấy Đức Phật đi về dễ sợ không? You see how incredibly wise the Buddha is. It's called a female human condition. Đó là cái nghiệp của người phụ nữ. Dễ sợ không? The Buddha saw it in his wisdom. He says, this is the nature of the retribution of a female body. You have a tendency to hide it. When you keep on hiding it, you come back, become a woman again. Là cứ giấu, là kiếp sau trở thành phụ nữ, cứ thành phụ nữ hoài. Okay? You reinforce it, you become females again. Kiếp trước nhớ. You remember how you were female too? Triết có nhớ? Huh? Not funny, huh? All right, so you have to recognize it. Thứ nhì là phải thú nhận là cái chuyện này xấu xa của mình. Once you admit is you are at fault, then you can fix it. Sau khi quý vị thú nhận rồi, it's relatively easier to fix it. Without those first 2 steps, it's impossible. Quý vị không chịu, thứ nhất là nhận thức được là nó xấu cho mình, cái xấu xa của mình. Thứ nhì, mình thú nhận cái xấu xa của mình, cái việc giải quyết nó không được. You cannot fix it. Questions?
Okay? So finally the answer to your question is you sit there and your angry thought or the thoughts of jealousy comes up. Thành cuối cùng thầy trả lời quý vị. Khi mình ngồi thiền, mình tư tưởng nó khởi lên. Okay? These thoughts, the negative thoughts arise. Okay? You recognize they're not good for you. Nhận thức mình phải nhớ là ý thức được cái nó không tốt cho mình. Okay? Number two, admit that you're at fault, lỗi của mình. Okay? Đừng có giấu. Don't disguise it. Whether you're a woman or a man, you're not supposed to disguise it. Đừng ông đừng bà, doesn't matter. Không quan trọng. Mình không cần giấu. Okay? And you continue to sit, you do nothing, không làm gì hết. It will go away. Nó sẽ chết. If you do anything at all, it'll come back. Yes. You recite mantra is fine. Okay? Tụng thần chú, niệm Phật, recite Buddha's name, same thing. Okay? Or if you're not meditating, hoặc quý vị không thiền, then go repent, đi sám hối, báo lại Phật. Okay? Bow. Reciting Buddha's name, niệm Phật, ngồi thiền, meditate. Okay? Then you'll fix itself. Nó tự động nó được giải quyết. Yes. When this happens at work, I guess can wait, do nothing, and then. Can you be specific? You're talking very vague. I cannot address vague questions. It's too many combinations, permutations. A lot of the emotions cannot. Give me one emotion that's important to you cannot fix. It's too many. Just pick one. Give me a specific example of jealousy. You have to be specific. Okay, each one has his own antidote. So maybe not feeling treated fairly. Not what? What is problem? You you feel you've been treated unfairly. Okay, the thought arises, cái tưởng tượng nó khởi lên là mình cảm thấy nó bất công. Your boss is unfair. Yes? Who's unfair? Who treating you unfairly? Come on, let's say, we're not going to mention your name or your company's name, although it's one of the biggest companies in the world. Like my manager. Yeah, so the boss, okay, we won't mention his name. Nghĩ là ông sếp mình không bất công với mình, không công bằng với mình. Okay, the thought arises, what do? Làm sao bây giờ? You at work, ở sở làm, tư tưởng nó khởi lên. Là người ta không công bằng với mình. Người ông sếp mình không công bằng với mình. Your sư phụ is not fair to you. Thầy của vị không có công bằng với mình. Yes? I'm not looking at anyone in particular. There's a rumor has it master is unfair to his boys and bends over backwards to his girls. Nghe người ta đồn, quý vị biết, người ta đồn là thầy đàn ông là thầy học trò con trai của thầy là thầy cứng, với từ đó dễ sợ. Còn con gái thì công chúa, quay theo đấy công chúa, treat them like a princesses. Okay? It's not true, nó hoàn toàn không đúng. Okay, so sư phụ is unfair to you, boss unfair to you, sếp mình không công bằng với mình. Okay, your mom is unfair to you, mẹ mình không công bằng với mình, cha mình không công bằng, your father is unfair to you. Okay,
So what do you do? Làm sao bây giờ? Bear it. Nhịn. You endure. No, you disagree? Yeah. What if that person has been unfair to her over 2 years, let's say, constantly? Do you still bear it, or do you talk to somebody? Like human resources? cái sợ cái sợ. Yeah, the boss is boss. Cái này là cái hãng này ông sếp mà sếp mình luôn nữa mà rất là bất công mình, rất là thịt mình. Okay, mà là 2 năm liên tiếp rồi. 2 years in a row now. The boss's boss has been very unfair to you. What do you do? Làm sao bây giờ? Say, might as well go all the way, bear it all the way. Until they fire you. Cho tới khi nó đuổi mình đi. Right? How do you feel what is unfair? Mark, what do you do? Yes. Confront the manager. Mình tới mình phàn nàn, mình phàn nàn thẳng với người ta. You confront the manager or you bear it. Mark says I bear it. Okay? Because when your wife treats you unfairly, do you complain to your wife? I'm not talking about anyone in particular, okay? Okay? But if your wife treats you unfairly, like my children first, you second. Chẳng như vợ mình đối xử mình bất công vậy sợ. Đội con cái mà trên đầu bả, còn bả coi mình như là người đệ tớ vậy đó. Okay? I'd say your wife always puts our children, your children, on the pedestal and treat you like a slave, like a servant. Some kind of unfairness there. What do you do? Làm gì bây giờ? You complain to her? Would you go complain to her? Would you? Yeah. You single, that's why I asked you. A married man here says, I bear it. Yes? Yes or no? You're such a wimp. Ông này sợ vợ với sợ. Vợ mà hiếp mà bất công là ông im tin tít. I explained to her in Vietnamese that you're scared of your wife. This is how the Vietnamese like to make fun of the man, you know. He's sợ vợ, meaning he's scared of his wife, which is very insulting in Vietnamese. But to me, it's pretty wise to be scared of your wife. Anyway, what do you do when it's unfair? I don't know. I don't have a job, so what do I... Thầy đâu biết được, thầy thất nghiệp sao mà nói chuyện cái công việc sợ áp sao. I'm unemployed, you expect me to solve employment problems? Hoàn toàn mình thất nghiệp, không ai mướn mà hết, bây giờ quý vị tin cái lời giải quyết của thầy. No one would hire me and you expect me to give you a wise solution for this. What do you think? Quý vị nghĩ sao? You feel your boss is unfair to you. Mình nghĩ là cái sếp mình rất bất công với mình. Mình làm gì bây giờ? What do you do? Change jobs? Thay đổi công việc. Yes. It's not that easy to change job. It's not many jobs has that much of benefits, or like that person worked there for so long, and you have a family to support. You can't just quit and look for another job. Right. Sometimes it's not that easy. What do you do? What do you do then? Yes. Can you ask for help nicely to boss to the boss?
I don't know, so many different situations, mỗi trường hợp nó mỗi khác. I need to look at this person in particular. What is the nature of the unfairness? Is it personal? Is it job performance? Is it racism? Is it discrimination against religion? Is it just argument, personal enmity? There's so many different reasons why you feel you treated unfairly. Rất có nhiều cái lý do tại sao mình bị người ta đối xử mình cách bất công. Có nhiều cái lý do dễ sợ. There's so many reasons. Okay, and that's what I would do. I would ask. I would try to find out from that person. Okay, or from somehow figure out why, what's the reason for this behavior. Okay, we need to find out first. Okay, tìm cái lý do. So that's why it varies in each cases. Mỗi cái trường hợp nó mỗi khác. Okay, but the bottom line is that you only have two choices. You know, if you can deliver and you still unfair to you. Cái lý do, cái trường hợp thứ nhất, nếu như quý vị nghĩ mà quý vị làm việc được, người ta kỳ thị mình, that's it, you deliver and you're discriminated against. Okay? All right? So be it. I guess I'm not. What I want to say is that some of the ways, like meditation or reciting mantras, when you're at work or you are talking to someone, you cannot do that right away. So it's just Do what? you cannot meditate or reciting mantras. No, I'm not talking about meditation. I'm talking about if you delivered, you did what you're supposed to do, and you're still being treated unfairly, okay? So be it. That's Chan right there. Chan is not about meditation alone. Chan is to be able to endure. You don't need to cross your legs. You have to endure it when you're not crossing your legs. Because the reason you learn Chan is to learn how to endure what cannot be endured. That's why you can do it anyway, anytime, anywhere, anyone. That's Chan. Okay? Thầy nói cái thiền đâu phải là cái vị xếp bằng lúc thiền mới là thiền đâu. Thiền có nghĩa là cái vị tập cái nhận cái gì mình nhận không được. Có nghĩa cho hàng lúc trường hợp mà mình đi đứng nằm ngồi mà mình thấy cái chuyện bất công vậy, sợ chuyện rất là khó chịu, mình vẫn nhận cái đó là đang thiền. If you are able to endure it. Okay? At the moment you choose to endure it, that's called Chan. Lúc mà quý vị chọn chịu đựng, just like what Mark here just said. Okay? It's unfair to you. When you choose to endure it, that is Chan right there. Nếu như nó bất công, nó vô lý dễ sợ, mà mình chọn, I repeat to you, for your sake, if you choose to endure, okay, you choose, I'm talking about your personal choice. Đây nói về cái trường hợp mà quý vị chọn nhận. It's called Chan. Cái đó quý vị đang thiền. You don't need to cross your legs. Okay? Let's say you fast. Quý đang tuyệt thực. Okay? Let's say some people are fasting. And sometimes you get very thirsty. Nhiều khi ta khát dễ sợ. Sometimes they're so hungry. Nhiều khi đói bụng dễ sợ. And they have a choice. Họ có sự lựa chọn. They can break the fast. Họ có thể bỏ cuộc. Or they can choose to endure it. Hoặc họ có thể nhận. Okay? How they endure it? Nhận cái sao? Some of them lie down and sleep. Có những người nằm xuống ngủ. That's a form of endurance. I lie down and endure until I pass out. Nằm xuống, nhẫn chịu trước khi mình ngất xỉu luôn, ngủ luôn. That's a form of endurance. Or you cross your legs, hoặc là nhẫn xếp bằng lại and meditate and it will away very quickly. Nó sẽ bỏ đi, nó biến mất rất là lẹ if you cross your legs. Okay? Or
you continue to work, hoặc quý vị tiếp tục làm việc, and you're still hungry, đang đói. Okay? You're still very afflicted because it's so unfair. You still continue to do it. It's called chán. Quý vị tiếp tục làm như thường, đang đói dễ sợ, mà vẫn nấu ăn như thường. You're so hungry and you continue to cook. And the food, the lobster smells so good. Oh, cái tôm hùm nó thơm dễ sợ lắm. And then you have to add a little bit of butter and white wine. Rồi bỏ một tí bơ vào, một tí vào cái rượu trắng vào. And it smells, it goes up to your navel, it goes down to up to your brains and down to your stomach. Rồi nó xông tới cái óc của mình luôn, óc mình nó thơm luôn. Xong nó chạy xuống bao tử, nó cào. You know, your mind is so inebriated and your stomach is just like, oh my God, I like to have some, I like to have some, I like to have some, I like to have some. That is chán. Cái đó là thiền. Who says chán? You have to cross your leg. Ai nói cái vị thiền là xếp bằng đâu. That's what makes you a superior person. Đó là cái người mà có sức nhẫn chịu được. A superior person is a person who can endure. Because if you endure and he doesn't, he cannot endure it. You're the one who sticks around. He's the one who gives up. You endure it. You say, I try my best to do my jobs. Okay? I give everything I have. I endure it. That's what sticks in a long haul. Yes? And you know what? Unlike a personal relationship, professionally, it gets noticed. People high up there, eventually. The good bosses will notice it. They say, I want that person working for me. They come and offer you jobs. Indirectly. If they're smart, they will manage to pull you over to work for their subordinate and then bring you in later. It's about whether you are able to endure or not. If you can endure, you have builds up strength, builds up self-confidence, and more importantly, professionally, it builds up reputation. That's strength. That's performance. Okay? Đối với thầy đó, mình nhẫn chịu. Mình nhẫn chịu tại sao? Tại khi nhẫn chịu như vậy đó, thì cái người mà không nhẫn nổi sẽ bỏ cuộc. Mình là người còn lại, mình sẽ thắng. Thì chuyện thứ nhất. Chuyện thứ nhì nữa, trong cái việc công ăn việc làm, cái sở quý vị đó, khi mình quý vị nhẫn chịu những cái nhẫn thôi, cứ làm, cứ chịu đựng thôi. Người ta có bất công mình vẫn chịu đựng như thường. Quý vị biết không? Trong tương lai đó, có những cái người cao hơn nữa, ta nghe những chuyện, ta thấy được con người mà như vậy, ta sẽ chọn mình, ta kéo mình lên, ta thăng chức mình sau này. Okay. Cái trong hãng mà những boss giỏi nó sẽ làm như vậy. I assure you, the better bosses are like that. They pick the people to work for them. Nó chọn những người sếp giỏi, nó chọn những người như vậy, nó giao việc. They pick the people like that to give them important jobs. Okay? There's third possibility, còn trường hợp thứ nhì. There's another possibility. Let's say it never happened, chẳng hạn như nó không xảy ra. Okay?
You sit there and they abuse you year after year after year. No one gives a damn about you. Nhiều khi nó đầy đọa mình năm này ở năm khác, không ai đếm xỉa tới mình hết á. Mình làm giỏi bây giờ nó không ai đếm xỉa. You deliver and không ai đếm xỉa. No one gives a damn about you. Funny, huh? What to do? It's called your retribution. Suck it up. Này, thầy nói cái đó là cái nghiệp báo của quý vị. Đừng có than phiền. Don't complain. Okay? You complain, you're unhappy. That's all. So, in that case, that's when you bear it during the day and you go home, you cross your legs and do it. Okay? Như vậy, trường hợp như vậy, lúc đó mình mới cần thiền. Ban ngày mình nhẫn chịu cái nhục nhã của cuộc đời của mình. Con có nghe không? Nó tới thì nhìn cái mặt mình, nó khinh mình như là rác vậy đó. You know, you endure the shame, the pain. How people look down upon you and think so badly of you during the day. And you go home at night, you close the door, you cross your legs, and you recover. And you start again tomorrow. And you do that. If you do that, it goes away. Why? Because you choose to endure your retribution. You don't complain. It goes away a lot quicker. Mình chịu cái nhẫn nhục của mình, chịu cái đau khổ của mình không than một tiếng nữa. Càng mình than một tiếng á, thì nó càng kéo dài ra. Mình nhẫn chịu thôi. Okay? Thì như vậy nó sẽ hết lệ. Con bữa bây giờ con than một tiếng, tại sao đời bất công, tại sao sư phụ bất công như vậy? Nó sẽ kéo dài ra nè. Okay? That's how you deal with it. And you are right, sir. Absolutely. You suck it up. You bear it. Bear like a man. Sort of. Okay? Don't complain. Không có than phiền. You bear it. You think of the job you have to do. Mình nhẫn. Mình lo làm việc thôi. If you deliver your job, and that's all you have. That's all you got. Mình hết sức của mình thôi là xong. You give it your all. Hết sức của mình làm việc. It still happens. Tough luck. Ráng mà chịu. Đó là cái nghiệp báo của quý vị. Đừng có than phiền. Don't complain. Yes, ma'am. What does it take to endure? What does it take to endure? Làm sao mình nhẫn? Cái gì giúp cho mình nhẫn được? Good question. Sometimes it's so much. It's way too much. Overwhelming, nó quá sức rồi. What does it take to endure? Yes, sir. Patience, kiên nhẫn. What? Your mom? Samadhi power, định lực. Okay. Mommy, daddy, anyone? What does it take? Understanding what you're doing. Mình định lực, kiên nhẫn cha mẹ mình kêu cha mẹ mình, mommy, daddy, oh, I can't take this. Oh, rub my head. Vuốt đầu không chứ. Mommy. Sao bây giờ?
Rồi thầy hành trì đó, thầy giao phó cho cái người này để giúp việc cái chân này. Giúp việc chân này xong á, cái thầy hành trì này làm qua chùa hơn tịnh lên quá chừng. Rồi từ đó rồi thầy nghĩ làm sao? Rồi bây giờ thầy hành trì muốn qua mặt thầy nghĩ làm sao? Nghĩ làm sao hả? Thầy sẽ dụ ổng bán cái chùa lại. Thầy về hưu. Thầy về hưu. Giờ thầy làm ăn hơn. Thầy bằng liền quá hả? Có tiền mua cái chùa này lại không? Để tôi về hưu. Ít nhất mình rút cái tiền ra, còn hơn mình mất cái chùa với ổng nữa. Cười nhỏ khói vậy. What do you do when it's way over your head? Làm sao mà nó hết sức của mình rồi? Yes, ma'am. So the situation is when your emotion is so built up. Yes, it's unbearable. Can you release that by maybe like crying or go somewhere and feel better after? Mình la, đứng mà la. Or when a woman, she takes out her knife. Cô cầm cái dao chém cây. She goes out to a tree. Take this. Take this. What do you do? You know what I do? Would you like to know what I do? Vì không biết thầy làm gì không? Would you like to know what I do? Khóc. How come you know me so well? Right? She says, you cry. I said, how did you know me so well? Sao biết thầy hay dữ? I cry. Okay, this is too much. Really? Khóc. Crying is a natural way to release it, by the way. Right? You go back to your desk and tear comes out and say, oh my God, this is so unfair to me. Never happened to you? Khóc, yeah. Khóc. She's right. It's a natural way to release pressure. Cách rất tự nhiên là khóc để nó xả cái uất ức của mình ra. The tear to release your pent up frustrations. That's number one. It's natural, nó tự nhiên. Hồng bây giờ thất vọng dễ sợ. Look at her face. She's so disappointed, Master. Master is so weak. Ông thầy sư phụ nó mềm yếu. Okay. What else do you do? Làm gì nữa? Kìm khoái dễ sợ. Look at her. She's oh, this is so juicy. This is so chan. Thiền công nhận thiền hay dễ sợ. Thiền công nhận đâu? Thiền mày. What do you do? Yes, sir. Mantra, niệm thần chú, yes. Master, I have a real situation like that. Yeah. I mean, I didn't do like cry or anything. What do you do? I told the manager. Love. No, I did. You told the manager. Yeah. And what happened? And You got fired? no, I did it. But he was truly wrong, the person that was being unfair to me. Mm-hmm. And I just basically took some time off. Took some time off. Told the manager. And you quit? You told the manager and you quit? No, not quit, but just, Yeah. I need some time off. Yeah. It really happens. It happens a lot. I mean, it's not just you. It's commonplace in a workplace. It's very uncommon. Whether it's well justified or not doesn't matter. It happens. Okay? You do look younger, by the way. You put on foundation. No foundation? Hans Doma? Yes, there's Sarah. You raise your hand. I did. You forgot already? Sorry. Would you like to know what I do? Không biết thầy làm gì không? Yes. Would you like to know? I say, goody. I can't handle this. Goody. I never had this problem before. Goody. Thầy xoa tay, trời, hay quá, tuyệt vời quá. Chưa bao giờ nó khó như vậy. Chưa bao giờ mà nó khổ như vậy. Never had suffered this much before my entire life. Never ever thought it could happen to me. Không bao giờ nghĩ nó xảy ra cho mình được. Never thought that it could, that
that it happens to me. Làm sao nó xảy ra? Mình có thể có được như vậy? Không thể có được. It's impossible. And this is so wonderful. Because unlike you, thầy khác cái vị vậy đó. The more I cannot handle it, nó càng khó giải quyết chừng nào, càng làm không nổi chừng nào, làm không nổi nha, thầy càng muốn làm. It motivates me to bear it. That's a difference. It motivates me to bear it a little bit more, one more day. I'm not talking about 10 years, I'm talking about one day. Thầy khác cái vị chỗ đó, thầy nhận thêm một ngày nữa thôi. Why? Tại sao? Why? Tại sao em bắt tiền? Tại sao nhận thêm ngày làm cái gì? Why would you want to bear one more day? Your retribution, nghiệp báo của mình. Tại sao nhận thêm ngày nữa Quang Ngân? Tại sao vậy? Anyone? Tại sao nhận thêm một ngày làm cái gì? What for? Yes. It makes you stronger and it's Makes you stronger. Mình mày khỏe hơn. Yes, Tony. Makes you stronger. You guys are all the same. You don't know what you're talking about. It hurts like hell. How does it make you stronger? Càng ngày nó càng đau đớn. The pain becomes more intense one more day. Next day it becomes more. Ngày nó làm tệ, nó ác thêm tí đó. If you bear it, this is what happens. You bear one more day, they tighten the screw a little bit more. The next one more day, ngày hôm sau nó làm tới một tí nữa. Ngày sau nó làm tới thêm một tí nữa. Ngày nó làm tới thêm. So every day the pressure increases. Yes. Oh no. Every day increases. Phải không cô Quang Ngân? Ngày nó tăng lên chứ đúng không? Yes. Cái mặt thứ dữ. Just that. If you bear it one more day, they increase the pressure. Cứ thêm một ngày, nó thêm tí nữa, cứ thêm tí nữa, thêm tí. Đâu phải nó nhường đâu. They don't back down. We bear it, they don't back down. Mình nhẫn thêm một ngày, nó tăng, nó tấn tới. Nhẫn thêm nữa, nó tấn tới nữa. Sounds familiar? Nghe quen thuộc không? That's what happens when you fight your wife. Not true? Đúng không? That's what happens when men dare fight with their wives. Big mistake. Tighten you a little bit more. Squeeze you a little bit more. Squeeze you a little more until you go crazy. Yes? Đúng không? Giống cái vị đấu với vợ mà đó. Nhẫn thêm một bữa là ngày hôm sau bả tấn tới thêm, làm tới thêm tí nữa. Phải không cô con Ngân? Xong ngày sau làm tới thêm tí nữa. Okay? So now you decide next day, do I go for another day? Ngày hôm sau mình nói, mình có nên thêm ngày nữa không? Knowing full well that mình biết mà thêm ngày nữa, ngày mai nó còn tệ hơn tí nữa. Knowing full well next day is gonna even worse than today. Ngày mai nó còn tệ hơn tí nữa. Ngày mốt còn tệ thêm tí nữa. What for? Thêm ngày làm gì? What for? Xia Ching, what for? Thêm ngày để làm gì? Why would you be so crazy to do it for one more day? Huh? Hey, you young lady, you asked me the original question. Why would you want to go another day? Are you crazy? What's the rationale? Tell me. Give me a good reason why we would do it. Thì yêu cầu quý vị cho thầy một cái lý do mà tại sao quý vị nên làm như vậy. Why would you want to do it? Tell me, please. Why? Tại sao vậy con? Tại sao vậy? Why? You should not give up. You should not give up. Không nên bỏ cuộc. You too lofty for me, young lady. You all theoretical. Toàn là lý thuyết không? Why? You, the troublemaker. You didn't ask a question, I'd be done with my lecture tonight. Cái cô này hỏi một câu đầu tiên mà nó hư cái nó phá bao nhiêu kế hoạch của thầy. Why? Anyone? Tại sao vậy? Give me a good reason. Yes. Pay off your debts one more day.
Hết kiệt sức rồi con ơi, mệt quá đấy. It hurts so much. You go crazy. Yes. Same thing. You guys are all theory. Cái vị toàn là lý thuyết không à. Master, and then you think that one day I will pay it off and I'll just kick off. I'll regret. Why would you want to bear one more day? What's the real reason? Tại sao mình nhẫn thêm ngày nữa làm gì thưa quý vị? Làm sao quý vị nhẫn được? How can you do it? Yes. Do the thing you cannot endure. But we all have limits though, Francis. We all have limits. Ai cũng có hạn chế của mình. We all have our limits. Yes, Sarah. Maybe it will get better. Cô nói là hy vọng là nó có thể tìm được biến đổi. When you deal with the demon, it will never get better. Mình biết là mình đang đối phó với thiên ma. Nó có nhả là không? Không bao giờ nó nhả hết. The heavenly demons will never let go. Yes, ma'am. Because you don't want to back down. You don't want to back down, muốn nhường. Tại sao vậy? Nghĩ ra được chưa? Yes. You might find your stupidity. You might find stupidity. You all are theories. Yeah. You want to do it because làm thêm ngày. I ask him now. Đừng nói tầm bậy. Hả? I want to grow. You want to grow? It's so painful. It's beyond you. It's no more growth. It's just death. That's it. That's all you can take. Okay? You have to hear. You can't breathe anymore. Thở không nổi nữa. Okay? Your heart is pounding. Huh? It hurts so much. Nó đau quá đi. Yeah, it's like needles in your heart. Đâm vào kim. Những cái kim nó đâm cái tim mình vậy. Seriously. You can't breathe anymore. Okay? Làm gì bây giờ? Why would you want to bear one more day? And yet you still one more day. Thêm ngày nữa. What for? Làm gì? Tại sao vậy? He says, I'm going to surpass it. Hết sức rồi con ơi. This is, you at the end of your rope. That's it. You have no more. Hết sức rồi. Muốn tại sao thêm ngày nữa? What for? Give me a good reason. It's only one good reason. Trên thế gian có một lý do thôi. Only one reason. Yes, sir. Retribution? No. Everything's a test. Everything is us. You are all theory. Why would you bear one more day? I ask you now. If I ask you to say, let's bear one more day, what reason, why reason can you come up with to tell you to go one more day? What's the reason? It would be the same reasons before. No, you have two reasons. For my, begins with a D, for my two daughters, for my daughters. It's no longer for me. I'm dead already. You understand? I am to here. I cannot handle it anymore. I'm done. I'm dead. But you can beat this dead body because for my daughter, I would do it. Does it make sense? Mình làm cho con mình. Chứ mình làm cho mình, cái thân mình nó hết sức rồi, nó chết rồi. Chỉ còn con thôi. Mình chỉ sống thêm một ngày nữa cho con mình thôi. Thì mình sống mới được. Yes. Go adopt some. Chứ hàng như không có con thì sao? Đi nhận làm con nuôi. Would you like to be my adopted son? There you go. That's it. That was it. Yes. Go ahead. It's no longer for you. It's no longer for you.
So how can they attack you anymore? Tại vì họ đánh mình thua rồi. Mình tiếp tục, và tại vì không phải tiếp tục cho mình nữa, mà tiếp tục cho người khác. Thì họ đánh mình đâu có được nữa. Yes. What? You're not doing for yourself anymore. You do it for others. That's why at night you recover very quickly, because you're not recovering for yourself. Thành lúc mình làm đó, mình làm không phải cho mình nữa, mà làm cho người khác, làm cho người khác, con cái mình chẳng hạn. Thì lúc đó đêm mình kiệt sức rồi, nó hồi phục lẹ dễ sợ đó, rất là lẹ. Không còn cho mình, không còn ai mà. It's no longer you anymore. Okay? The reason you cannot recover is because your ego says, it's not fair. I can't take this. This is nonsense. If you meditate and say, it's not about me. I need to meditate, recover, because for others, it's different. You recover very quickly. Does it make sense? Có lý là không? If it's for yourself, you're at the limit, that's it. You're done. Nếu quý vị làm cho mình thôi á, thì quý vị hết sức rồi. Khi mà hết sức rồi á, you're done at the end of your rope, you have to quit. Hết sức mình phải bỏ cuộc. The reason you don't give up is because you're not doing it for yourself anymore. Lý do quý vị không có bỏ cuộc, có thể không bỏ cuộc được là tại vì mình làm cho người khác, không phải làm cho mình nữa. Thì vẫn còn sức đi được như thế. Then you can still go. Yes. Sorry, I didn't quite get it. Why this is good for others? Because it helps my cultivation. I'm not doing it for me. I'm doing it for my subordinates. I'm not doing it for my subordinates. I'm doing it for my company. Because I believe what I'm doing is important. Clear purpose. I'm not doing it for myself anymore. If you can find a reason to do it for others, you can go on. You cannot find a reason to do it for others, you have to quit. Not every type of this kind of conflict has a bigger purpose. Sometimes it's not. What about your family? I can work for someone else and just make a situation possible. You're not there yet. You're not at the end of the rope yet. When you're at the end of the rope, then you say, do I quit now? Or what's the reason for me to go on? Then it's clearer for you then. There's someone else I can do this for. If not, you quit. Simple as that. It's not for everyone. Sometimes no reason for you to continue. Then quit. Okay? That's why I give the example of him. I'm doing this because for my two daughters. They mean the whole world to him. It has to be real. It's not self-deluding oneself. What you do there, it has to be important for someone else. And those people deserve your continued performing. Okay? You're not there yet. It's always about you right now. Okay? That's why you will always be first line manager, not second line. You have to broaden and say, I'm doing this
not only because of my challenge, but it's also for people who need me. Then it's very easy to continue. And that's very easy. Then they have to kill you before you stop. You get it? That's the spirit of a samurai. Okay? I'm doing this out of loyalty to my Lord. He can be wrong, doesn't matter. I'm loyal to him. That's it. That's the principle. So you have to kill him. That's the only way to stop them is. That's how scary they are. But in cultivation, transcendental thing, you find the reason you keep on practicing chant, bearing it, is because for the sake of other living beings. If you see that way, then no one can stop you. Thầy nói là cái cô này cô không hiểu làm sao có thể chuyện xảy ra, rồi thầy nói là tại vì cô trên trường học cô vẫn chưa thấy, thì mình làm việc cái chuyện mình làm để cho người khác chứ không phải cho mình. Cái lúc mà tu hành mình nó khác ở thế gian ở chỗ là khi mình tu để mình thấy mình tu để giúp người ta đó, thì mình cần tu tiếp, cần nhẫn tiếp để có thể giúp được nhiều người hơn nữa, thì dễ tu tiếp được. Mặc dù nó khó bao nhiêu mình tu tiếp cũng được hết. Còn nếu như mà mình thấy tu để mình thấy sung sướng, mình tu để mình có cái chùa cho nó lớn, cái nhà lầu cho nó sang, xe cho nó đẹp, mà mình thấy cái nhà lầu nó to lớn thiệt, cái xe nó công nhận nó êm thiệt, nó ngon lành thiệt, nhưng đều cái vết thẹo này, mất một cái tay, một cái chân, một con mắt đó, nó không xứng đáng, thì mình bỏ cuộc. Còn cái này nếu như vì mình tiếp tục cho chúng sanh đó, mất con mắt, mất cái tay, mất cái chân, mình thấy vẫn đáng như thường, thì vẫn tiếp tục được. Mình không sợ. I explained in Vietnamese that the Bodhisattva who practices in order to help more living beings, okay, is different from a lay person. A lay person says, I'm doing this because I want a bigger house. I want to retire. I want to have more money. I want to buy a nicer car, okay? All those reasons for themselves. That's what worldly people do. But the Bodhisattva is different. The Bodhisattva says, I'm not doing this for myself. I'm not doing this so that I can have a nicer car. I'm not so that I can have maybe a nicer house. I'm doing it in order to help others. Okay? And that's a difference in limitations. The lay person, the worldly person says, if I continue, I get a bigger house, a nicer car, more money, and so on. I could retire early, but then I might lose an eye, lose a leg, and maybe a spleen. Then it's not worth it for me. What's the point in getting all that? I lose the price I have to pay is too much. Whereas the Bodhisattva, the people a cultivator, a true cultivator says, if I continue, I might lose my eye, I might lose my ears, I might lose my tongue in order to help. Okay? It's well worth it because that's what I'm supposed to do. Then you become fearless. It's no longer for yourself. That's why you continue. If it's for yourself, you will stop. Thành cái khác biệt này thưa quý vị, nếu như quý vị tu mà cho cái bản ngã mình thì quý vị làm việc cho bản ngã mình, tới lúc nào đó hết sức cái bản ngã mình rồi, bản ngã nó không được ngừng lại. Còn nếu quý vị tu mà để cho người khác thì lúc đó cái bản ngã nó chặn quý vị lại không được, không ai chặn quý vị lại được hết. Okay. All right. Does it help? Does anyone have a little clap?
I break things when I speak down. Mỗi lần thầy nói pháp tốn tiền dễ sợ lắm. Tối nay là bể cái này này. The other night is I broke something. I broke a woodfish. Đánh sẽ bị diễn cái vì nó bể cái mỏ này. Tonight is this thing here. I can't afford this anymore. From now on, the Dharma will be a lot more gentle. Từ giờ về sau thầy nói pháp rất là nhẹ nhàng. Okay, no more violence. Okay. Does it help? Does it address your concern, ma'am? Okay, there's a difference. It can be done. Okay, any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Yes, sir. What about hard time accepting you're wrong? Là sao mình không thể chấp nhận mình sai lầm được? Tại sao mình nghĩ là mình không phải lỗi của mình? Mình ấy có thể có mình sai được, nhưng nếu mình nghĩ là mình có viện cớ, mình cứ tự thuyết phục là mình không phải lỗi của mình. But if you see it's really not your fault, and so it's unfair. Okay, rõ ràng mình không phải lỗi mình. Are we talking about you or are we talking about a lay person? Oh, you. Oh, that's easy. Logically, I can see it's my fault, but there still is part of it's not really accepting that it's really my fault. Yeah? Anyone has an idea? Cái người tài gia for a lay person is not relevant. Khi người tài gia với chuyện này, you don't have this problem. For left home people, it's quite different. Cái người xuất gia nó khác. For you lay people, your world is based on logic. Cái người tại gia cái thế giới cái vị nó phải có lý cái vị mới sống được. Phải không bác Thị? Cuộc đời mình xây cuộc đời mình, thế giới là dựa trên cái lý. The world you build is based on logic, on righteousness. Đúng, nó có lý, right? That's your world. And our world has nothing to do with righteousness. Trong cái thế giới chúng tôi đó không có đúng. It doesn't matter if you can accept it or not. Cái vị chấp nhận không chấp nhận nó không quan trọng. And if you cannot take it, then you're a lay person. Nếu cái vị mà không nhận được cái chuyện đó, cái vị chỉ là người tại gia thôi. Then you're behaving like a lay person. Cái phản ứng đó là phản ứng của người tại gia. You're reacting like a lay person. A lay person, because I just said như thầy mới giảng nghị cho quý vị thấy đó. Người tại gia nói là thầy bất công quá đi. Master, you're so unfair to me. This is not right. Cái này nó vô lý dễ sợ lắm. Không ai thể chấp nhận được. No one can accept this. I return to lay life. Tôi trở về hoàng tục. Because you're behaving like a lay person. You return to lay life because you behave like a lay person. Left home people, we take it. Người tại gia mình. We take it. We are trained to take it. Chúng tôi được huấn luyện là chấp nhận cái sự bất công, cái vô lý. We trained to accept unfairness, illogical, unreasonable. Chúng tôi được dạy là vô lý, nó bất công. Okay? That's the difference. Khác biệt quý vị. And those
who can pass those tests are called platform people. Những cái người mà vượt qua được những thử thách đó gọi là người xuất gia. Those who cannot take the test, người mà không qua được, they return to lay life, họ về hoàng tục. There's some, có một số người who are very unhappy about it, rất là bất mãn. They go and they tell people, tell their mom, Mommy, Master's unfair to me. Kêu có người nó chịu không nổi, cái gọi về nó, mẹ ơi mẹ, ông thầy đó ác quá. Mommy says, oh my poor child, go home to mommy. Come, mommy waits for you. I'll be by in half an hour. Pick up your things. Mẹ mới nói, trời ơi, con cưng của mẹ. Thôi, nửa tiếng mẹ lái xe tới chở con về nhà nhé. Why is that? Tại sao như vậy? One, thứ nhất, good masters are always cruel. Những người thầy giỏi đều là ác hết. There's no two ways about it. All great masters are cruel, more cruel than the demons. Những cái ông thầy mà giỏi còn ác hơn là con ma nữa. That's why the demons are scared of them. Vì vậy mới đấu ma được. Muốn hơn ma phải ác hơn nó chứ. If you want to beat the demons, you have to be more evil than they are. You understand? Hiểu không? They're more evil than the demons. Ác dễ sợ lắm. And number two, lý do thứ nhì. Why? What's the second reason? What's the second reason? Time is up. Hết thời giờ rồi. Thầy giáo, nowadays your teachers, oh please, pay me, stay with me, I need your head count. Mấy ông thầy bây giờ nó ở với thầy đi con ơi, thầy đứa con là để cái lòng thầy ra mà thầy cho của cải cho con. I give you my assets, I give you everything, I give you money to go to school, a car. Thầy trả tiền con đi học, thầy để tài sản của thầy lại cho con. Ok, con ở với thầy nghe con, trời ơi đừng có bỏ thầy đi, tội nghiệp thầy. Ok. That's a great teacher nowadays, the famous teachers. Okay? Because if you go and you tell your friends to go and put something bad on my Google review and your Facebook dislike or whatever, oh my God, you know, what's going to happen to my reputation? What's the second reason? Lý do thứ nhì là sao? There's so many reasons. Another reason being, lý do thứ nhì, có nhiều lý do lắm. Lý do thứ nhì is that's the distinctive characteristic of Mahayana training versus Hinayana. Cái đó sự khác biệt giữa cái bên huấn luyện, cái bên đại thừa với tiểu thừa. Đại thừa mình là dạy cái việc cái bất công. Mahayana, we teach you about injustice. We treat you unfairly, we treat you unjustly. Đại thừa chúng tôi là dạy vò quý vị, hành hạ quý vị. Only. What for? Tại sao vậy? Yes. To decrease ego, bớt cái bản ngã. This ego says, this is not fair. Bản ngã nói cái này vô lý, thầy vô lý. Tôi không đồng ý. I disagree with you, Master. I disagree with you. You are so wrong. I'm so sure about it. I believe you're so wrong. Tôi tin là thầy rất là sai lầm.
Oh yeah, that's right. Oh my God. Oh my God. Okay. This is expensive. Cái này nó mắc tiền. This is cheap. Cái này nó rẻ này. 50 cents. But this more than 50 cents. Okay? So decrease your ego. Bớt cái bản ngã này. Because who's fighting, who's thinking it's unfair? Ai là người nói cái đó là vô lý? Who? Your ego says it's unfair. Bản ngã mình nó nói, chứ ai nói nữa đâu. So you still have an ego, quý vị vẫn còn bản ngã như thường. Yes? What's another reason? Lý do khác là gì nữa? Mahayana. When you help someone, bên đại thừa mình giúp người ta đó, expect to be bitten. Giúp người ta phải cắn mình. And you say, this is not right, this is unfair, this is illogical, this is nonsense, you will not do it again. Mà quý vị giúp người ta phải để người ta cắn mình. Mà quý vị trong tâm quý vị nói, nếu mà tôi giúp người ta cắn tôi á, người ta như vậy bất công quá, cái này vô lý quá, cái này vô duyên lãng xẹo, thì giúp làm cái gì nữa? It does not have to make sense to you. Huấn luyện chúng tôi đó là quý vị không cần đồng ý. We don't need you to agree with us. Can't care less you agree or disagree. Đồng ý không quan trọng. Agree, disagree. Đồng ý hay không đồng ý? Say yes. We don't give a damn. Sorry. Whether you disagree or not, we don't give a damn. Why not? Tại sao vậy? You're so damn confused. If our actions must meet your approval, would meet your criteria, would meet with your approval, then we cannot help you. Because you're confused, remember? How can we expect confused people to understand? Tại sao phải như vậy? Tại vì cái người mình đang cứu đó, họ mê muội, sao họ hiểu được? Mình cứ đòi người ta công bằng, đòi người ta hiểu, thì làm sao mình cứu người ta được? Ta phải để cho nó cắn, để cho nó nói, nó chửi mình. That's why we expect to be bitten, we expect them to attack us, we expect them to badmouth us, we expect them to try to kill us. That's what it takes to help others. Muốn giúp người ta phải như vậy. It's not for everyone. Không ai làm nổi được đâu. That's why the people who are not built for it will drop out. Những cái người mà không đủ sức sẽ bỏ cuộc. Because otherwise they'll get hurt. Nếu không bỏ cuộc, trong tương lai sẽ bị thiệt thòi. Hinayana is different. Tiểu thừa nó khác. If we were to walk the Hinayana path, you can get liberated and you're fine. You don't need to take losses. Nhưng tiểu thừa quý vị chỉ cần tu để mà đắc cái giải thoát thôi. Quý vị không cần thiệt thòi. Đại thừa phải học nhẫn chịu cái thiệt thòi. In Mahayana, we learn to take losses. What do you think he does his entire life? Cái nghĩ coi cái ông này nè. Ông hòa thượng này nè. Cả đời ông thiệt thòi không à? Không có lời thế nào. Con nghĩ lại cả những cái tiểu sử cuộc đời Ngài Tiến Hóa coi. Không bao giờ lời cái gì hết. Look at his biography. His entire life. He takes losses. Everything he does is to take losses. Cả cuộc đời chịu thiệt thòi. It's completely illogical. Nó hoàn toàn vô lý vậy sao?
And most people think he's wrong. Không ai hiểu được hết. No one understands him. Questions? Yes. Master, so we take losses to save living beings. It's not that simple. What you're talking about right now to you is the intellectual discussion. For us, it's real. How would you like it every day that you treat it unfairly and you have nowhere else to go? She can go home, face her family. Right? You have a break. We don't have breaks. It's much tougher. It's much harder than you. That's why these people are superior people. The longer they hang in there, the superior. The longer you guys hang in there, you are superior people. Quý vị biết không? Cái người xuất gia không phải như quý vị đâu. Quý vị tới đây không đồng ý, vẫy đi về nhà thôi. Tôi không thèm tới chùa nữa. Họ đâu đi đâu chỗ nào được nữa đâu. Ok? Thành cái đời họ khó, cái huấn luyện nó đối với họ khó hơn nhiều. Ta ở càng lâu phải phục những cái người này. Họ chưa đừng dễ sợ. Their capacity to bear what is not bearable is much higher than yours. Much higher. And you know, I tell you the truth, they're half a step away from the gate, the front gate. Họ còn có nửa bước, họ sẽ bước ra ngoài của cổng chùa. Okay. And và không phải riêng là người xuất gia, người tại gia cũng khó lắm. Okay. Cái chùa này quý vị tới mà ở lâu được không phải chuyện dễ đâu. For you to come here and bear the oddity of the Dharma is not easy. Each one of you is being pushed to your limit. Mỗi người quý vị đang bị thử thách hết sức của mình luôn. Okay? If you want to receive training, that's what it takes. Muốn tiến bộ thì phải hết sức của mình luôn. You have to you have to push the envelope in order to make progress. Meaning you have to push the envelope of your ability, of your endurance. Hết sức của mình luôn. Hết sức chịu đựng mình luôn. Mới tiến bộ được. And that's why some of them get sick. Mấy người nó bệnh. They say, oh my God, I'm so stressed out. I'm so stressed out, I'm going to quit. Chịu không nổi. Okay, I quit. This is it. Tomorrow I quit. Ngày mai sẽ bỏ cuộc. Okay. And again, my advice, one more day. Thêm ngày nữa. You fight another day. You bear it for one more day. Nhẫn thêm một ngày nữa. Phải không có Ngân? All right, does it help? It sounds scary, but it's for you to purify, for you to have pure steel. Quý vị muốn có cái chất sắt mà nó nguyên chất, we need heat. Phải có lửa. Và càng ngày nó càng cao lên. Increase the temperature more and more and more and more and more until all your impurities are burned up. Cho tới khi mà tất cả những cái chất cặn bã trong cái chất sắt đó bị đốt hết, cái sắt thành nguyên chất, and you become pure steel.
So for you to resent it internally, you're going to be sick. Cái vị mà cảm thấy nó vô lý, cảm thấy nó bất công là cái vị sẽ bệnh hoạn. Okay? Bear it. Not for yourself. That's how you do it. If it's not worth it, then move on. Nếu thấy không xứng đáng thì đi chỗ khác. Okay? Questions? Ai thắc mắc gì không? Does it help you, sir? No, it doesn't. Yes. For some people, it might take years, maybe lifetimes before they get it. Có nhiều người cái cách huấn luyện này cần lâu năm mới thấy được, nhiều lâu kiếp mới thấy được. Just bear it one more day, nhận thêm ngày nữa. Until the ego, noise ego goes, oh, it's okay. It's okay. I don't care. I don't care. So be it. There's no more ego fighting. Không còn ai mà đấu nữa. Then you drop your ego. Rồi bản ngã nó biến mất. Okay? Does it help? Any questions? Ai đang mắc gì không? Do you think Chan is only sitting? Cái vị thiền có ngồi xếp bằng thôi hả? Not at all. Cái thiền đó, I just says, which is in summary, ngày hôm qua nay sẽ xin tóm tắt lại cái vị này. Chan, we start with you by asking you to cross your legs. Thiền của chúng tôi, phương pháp chúng tôi là bằng cách bước trước tổ sư yêu cầu quý vị xếp bằng. And it's not an easy thing to do. Xếp bằng nó đau chân dễ sợ lắm. And so the first thing we ask you to do is to bear it. Thành thứ nhất, chúng tôi yêu cầu quý vị nhận. Little bit more. Thêm tí nữa. Nhận thêm tí. That is the foundation of Mahayana cultivation. Cái nhận đó là cái căn bản quan trọng nhất của cái thiền tông, của cái phương pháp tu hành đại thừa. It's the most important quality for Mahayana cultivation. Bear what cannot be borne. Endure what cannot be endured. One more day. In a very humble way, I only tell myself one more day. Mình phải nói cái vị nghe, đại thừa mình tu căn bản nhất là mình nhận, cái mình nhận không được. Thì mình chỉ có mình nhận thêm ngày nữa, thêm một lần nữa, chừng nữa. Okay. And when you're able to do it, cứ làm được như vậy đó. Okay. Then there's nothing you cannot do. Không có cái gì không có thể làm được hết. Cái gì, and so if you understand that, so you start out fundamentally by learning to endure what you are not willing to endure. Thành cái bước đầu của thiền của chúng ta, cách huấn luyện quý vị là bắt cái vị nhận, cái vị không muốn nhận. We ask you to endure what you are not willing to endure. Cái thiền tông chúng ta là huấn luyện một cách khuyên quý vị để nhận mà quý vị không muốn nhận, vẫn nhận như thế. Alright. And if you can do that, then you become a superior person. Quý vị chỉ cần làm như vậy không, quý vị trở thành một con người phi thường. Meaning that you can go and endure what cannot be endured at work. Quý vị tới làm việc mà làm có thể nhận, có không thể nhận được. You go home, you can do what cannot be endured at home. Về nhà, nhận cái gì mình không nhận được ở nhà. Okay? That's what I call Superman. Tôi gọi là người như vậy, người phi thường. I call that
strength. Cái đó gọi là sức mạnh. It takes tremendous strength to be able to endure. Cứ nhận được, tại cái vị sức, cái vị nó phi thường mới nhận được. It takes extraordinary strength for you to be able to endure. Not talk. Không phải nói mà phải làm. Okay? If you're able to do that, quý vị làm được như vậy, it opens the door to things that we don't talk about, wonderful things we don't talk about. Thì quý vị làm được như vậy thì quý vị đi vào một cái thế giới mà chúng tôi không nói. Because if we talk about it, it degrades what that stands for. Chúng tôi không nói những cái chuyện tuyệt vời đó, tại vì nói đó là nó làm mất cái giá trị của cái sự cao thượng, cái cao quý của thế giới đó. It degrades it. It renders it ordinary. That's how we don't talk about it. Anh tôi không nói. If you're willing to go through that door, you will tell yourself, every single one of us who went through that door passed the test. We tell ourselves, it's well worth it. Thầy có thể nói cái vị nghe, tất cả những cái người qua những cái đường huấn luyện này, họ vượt qua được tất cả những cái này rồi, họ tới cái chốn mà thầy nói đó, họ đều nói hết đó, xứng đáng vậy. They would do it again without hesitation. Họ nói sẵn sàng làm, không có do dự. They would tell you, you should do it too. Quý vị nên làm như vậy. Because it's the best thing that could happen to you. Tại vì cái đó là cái mà quý nhất mà quý vị có thể có được. More so than your daughter's approval. Nó còn quý hơn là con gái mình nó kính trọng mình, nó chấp nhận mình, or your daughter's approval, or our daughter's adulation, your mother's approval, hoặc là mẹ mình, hoặc là cha mình. Okay? It's well worth it. All right? And in Buddhism, we have hordes upon hordes of people who went through that. Thành cái thế giới của Phật giáo chúng ta, Đại thừa chúng ta, có rất nhiều người đã qua như vậy. And you see one of the teachers right there. Ngài Thiên Hóa là một trong vị thầy như vậy đó. He trained so many of these. Ngài dạy biết bao người như vậy đó. And you know why? Why do I know so? Biết tại sao tôi biết chuyện đó? Because once they go through that, they become very loyal to him. Họ trở thành rất là trung thành với Ngài Thiên Hóa. Because they realize they owe him what they earn. Họ biết rằng nhờ Ngài Thiên Hóa họ mới được cái mà không có thể tưởng tượng được. Thanks to him, thanks his guidance, that they're able to attain the unattainable, the inconceivable, cái bất khả tư nghị, cái không thể tưởng tượng được nữa. All right? No, you look at me and that, like that. It's 2 hours already. Ngươi nhìn chồng chọc làm cái gì? 2 hours already. Aren't your legs tired? Cái chân nó không đau hả? My legs are hurting. Chân thầy nó đau. Lè lưỡi ra. She said, oh my God, 2 hours? 2 hours? Really? Ngồi yên 2 tiếng đồng hồ, ngon lành không? Okay. All right, everyone, thank you very much. I saved my sermon for next time. Thầy để dành cái bài thầy soạn ngày hôm nay.
Okay, good night everyone. Thank you. Okay.